Tuyến tàu hỏa leo núi Mường Hoa hiện đại nhất Việt Nam, nối liền thị trấn Sapa với ga đi cáp treo Phan Xipang do tập đoàn Sun Group đầu tư xây dựng. Xuất phát từ khách sạn M Gallery tại thị trấn Sapa, tổng chiều dài tuyến tàu xấp xỉ 2 km. Đây là tuyến tàu hỏa leo núi dài nhất tại Việt Nam đến thời điểm hiện tại. Tàu đi qua 2 hầm và 4 cầu cạn với vận tốc tối đa 10 m/giây. Tuyến tàu hỏa do hãng Raventa Thụy Sĩ lừng danh thế giới thiết kế và sản xuất. Nội thất của tàu hỏa leo núi Mường Hoa gợi nhắc đến hình ảnh những toa tàu cổ điển, lịch lãm của châu Âu. Hành trình khám phá vùng cao Tây Bắc bằng tàu hỏa leo núi thật thú vị. Trước mắt du khách là thiên nhiên hùng vĩ với núi rừng chập trùng, thung lũng Mường Hoa và các bản làng dân tộc yên bình. Nằm trong quần thể khu du lịch Sun World Phan Xipang Legend, tuyến tàu hỏa leo núi Mường Hoa góp phần hoàn thiện và đa dạng những dịch vụ trải nghiệm du lịch đặc sắc cho du khách khi tới vùng cao Tây Bắc, khám phá Sapa, thị trấn trong xương.